Bạn mới build PC nhưng cảm thấy hiệu suất chưa đạt kỳ vọng. Hãy thử ép xung RAM để tối ưu hiệu năng. Ép xung RAM là quá trình tăng tốc độ hoạt động của RAM vượt qua mức mặc định, giúp cải thiện hiệu suất hệ thống, đặc biệt trong các tác vụ nặng như chơi game hoặc chỉnh sửa video. Trước tiên, kiểm tra xem RAM và mainboard của bạn có hỗ trợ ép xung không. Vào BIOS UEFI, tìm tùy chọn XMP, Extreme Memory Profile và kích hoạt nó để sử dụng cấu hình ép xung được nhà sản xuất thiết lập sẵn. Sau khi ép xung, hãy kiểm tra độ ổn định của hệ thống bằng phần mềm như Memtic 86 cộng để đảm bảo RAM hoạt động ổn định ở tốc độ mới. Lưu ý, ép xung có thể làm tăng nhiệt độ và điện áp, ảnh hưởng đến tuổi thọ linh kiện. Hãy đảm bảo hệ thống tản nhiệt tốt và hiểu rõ rủi ro trước khi thực hiện. Ép xung RAM là cách đơn giản để nâng cao hiệu suất PC. Hãy thử và cảm nhận sự khác biệt.